Chào mừng các bạn đến với HOC. Hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá 10 món đặc sản nổi da gà nhất Việt Nam. Những món ăn không chỉ hiếm mà còn có hương vị khó quên. Từ thằn lằn núi dai giòn, ếch ngọt thanh đến những loài như rắn hổ heo, thịt chuột hay bọ xít chiên giòn. Hãy chuẩn bị tinh thần vì danh sách này không dành cho những ai yếu tim. Cùng mình đi sâu vào thế giới ẩm thực độc đáo của Việt Nam nhé. Núi Bà Đen tọa lạc tại xã Thạch Tân, thành phố Tây Ninh, không chỉ nổi tiếng với cảnh quan hùng vĩ mà còn là nơi sinh sống của một loài đặc sản khiến người vừa tò mò vừa e dè khi lần đầu nhìn thấy: thằn lằn núi. Dù có vẻ ngoài khiến người ta nổi da gà, nhưng thằn lằn núi Bà Đen lại là một món ngon nổi tiếng với giá trị dinh dưỡng cao và giá cả đắt đỏ. Loài thằn lằn này chỉ ăn những loại thức ăn tự nhiên như sung chín, chuối và các loại lá thuốc nam. Nhờ đó mà thịt chúng có độ dai đặc trưng, thoang thoảng mùi thảo dược và rất bổ dưỡng. Vào mùa khô nóng, từ tháng 4 đến tháng 8, thằn lằn núi thường ra phơi mình trên các chòm đá để hấp thụ ánh nắng mặt trời. Đây cũng là thời điểm chúng xuất hiện nhiều nhất và trở thành mùa thằn lằn được săn lùng. Trên thị trường, thằn lằn núi Tây Ninh khi được phơi khô có thể bán với mức giá lên đến 1,4 triệu đồng cho mỗi kg, một con số phản ánh độ quý hiếm và giá trị của loài đặc sản này. Ếch on là một trong những đặc sản độc đáo của người Chăm tại vùng đất Ninh Thuận. Điều khiến loài ếch này trở nên khác biệt so với các loài ếch thông thường không chỉ nằm ở vẻ ngoài đáng sợ mà còn ở âm thanh phát ra. Thay vì tiếng kêu ộp ộp quen thuộc, ếch on phát ra tiếng on, tạo nên sự thú vị riêng có của chúng. Dù có ngoại hình không mấy thu hút, thịt ếch on lại giàu dinh dưỡng, đặc biệt là giàu chất đạm cùng với hương vị ngọt thanh, thơm ngon và mềm mịn, được nhiều người so sánh với thịt lợn non. Chính vì những đặc điểm này, nhiều nhà hàng và quán ăn tại Ninh Thuận đã không ngần ngại đưa ếch on vào thực đơn của mình, biến món ăn này trở thành một điểm nhấn ẩm thực không thể bỏ qua khi đến thăm vùng đất này. Vào mùa cao điểm, ếch on được bán với giá khoảng 120.000 đồng kg, thu hút sự quan tâm của thực khách trong và ngoài khu vực. Rắn vốn là loài vật khiến nhiều người e ngại, nhưng rắn hổ hèo lại nổi tiếng là một đặc sản hấp dẫn và bổ dưỡng. Không như nhiều loài rắn độc nguy hiểm khác, rắn hổ hèo hoàn toàn không có độc và đặc biệt chúng còn có nhiều công dụng trong y học, giúp hỗ trợ điều trị một số bệnh lý. Chính vì vậy, trên thị trường, rắn hổ hèo thương phẩm có giá dao động từ 300.000 đến 450.000 đồng thành kg, một con số không hề nhỏ nhưng xứng đáng với giá trị của loài rắn này. Ở miền Tây, rắn hổ hèo là nguyên liệu không thể thiếu trong nhiều món ăn đặc sản, từ dồi rắn cuốn lá lốt nướng thơm lừng, rắn xào xả ớt cay nồng, rắn xé phay, cho đến khô rắn hổ hèo nhâm nhi cùng vài ly rượu. Các món ăn từ rắn hổ hèo đã trở thành lựa chọn yêu thích của nhiều thực khách bởi sự phong phú trong cách chế biến và hương vị độc đáo mà loài rắn này mang lại. Với nhiều người, thịt chuột có thể là một món ăn khá kinh dị, nhưng đối với đồng bào La Chí ở vùng núi cao Hà Giang, đó lại là món ăn đặc sản truyền thống và vô cùng hấp dẫn. Thịt chuột không chỉ xuất hiện trong bữa ăn hàng ngày mà còn là món không thể thiếu trong các dịp lễ cúng, lễ hội và thậm chí cả trong lễ cưới của người La Chí. Mùa săn chuột thường diễn ra vào cả tháng 2, 3 hoặc 8, 9 âm lịch, trùng với mùa thu hoạch lúa, khi chuột đồng béo ngậy và săn chắc nhất. Tại một số khu chợ vùng cao Hà Giang, những con chuột sau khi được mổ và thui vàng rộm thơm phức được bày bán trên mẹt, trở thành món hàng được nhiều người săn đón. Giá thịt chuột tại đây dao động từ 70.000 đến 90.000 đồng cho mỗi kg, vừa phải và phù hợp với túi tiền của người dân địa phương, nhưng lại là một trải nghiệm ẩm thực độc đáo đối với khách du lịch khi ghé thăm Hà Giang. Bọ xít là loài côn trùng mà nhiều người thường né tránh vì mùi hôi khó chịu của chúng. Nhưng ở các tỉnh như Sơn La và Hải Dương, bọ xít lại được xem là một món ăn đặc sản vừa béo vừa mùi. Điều đặc biệt là chỉ có bọ xít sống trên cây nhãn, cây vải mới được sử dụng để chế biến vì chúng có hương vị thơm ngon và ít mùi hơn so với các loài bọ xít khác. Sau khi được làm sạch và chế biến đúng cách, bọ xít trở thành một món ăn giòn tan với vị bùi béo hấp dẫn.
Trên thị trường, bò xít có giá khá cao, từ 350.000 đến 450.000 đồng cho mỗi kg, phản ánh độ hiếm và công phu trong quá trình chế biến. Tại các quán nhậu ở Hà Nội, món bò xít đã trở thành một lựa chọn độc đáo và thu hút thực khách tò mò, biến những con côn trùng từng bị xua đuổi trở thành một trải nghiệm ẩm thực đặc sắc. Dơi, loài vật thường gây ám ảnh với hình thù xấu xí và vẻ ngoài đáng sợ, nhưng ít ai ngờ rằng đây lại là một trong những đặc sản nổi tiếng của vùng đất Đồng Nai. Trong số nhiều loài dơi, người dân nơi đây chỉ sử dụng hai loại dơi chính là dơi sen và dơi quả để chế biến thành những món ăn độc đáo và hấp dẫn. Thịt dơi khi được chế biến đúng cách trở nên thơm ngon và bổ dưỡng. Từ dơi, người dân địa phương có thể tạo ra nhiều món ngon đa dạng như dơi hấp, xào, nướng chao, nướng than tàu hay nấu cháo. Nhưng món dơi xào lăn vẫn được coi là tinh túy nhất. Để có được hương vị tuyệt hảo từ thịt dơi, quá trình sơ chế đòi hỏi sự tỉ mỉ và kỹ lưỡng. Nếu không biết cách làm, thịt dơi không chỉ mất đi hương thơm tự nhiên mà còn mất cả vị ngon đặc trưng của nó. Với sự cầu kỳ trong chế biến và hương vị đặc biệt, dơi xào lăn đã trở thành một món ăn không thể thiếu trong bữa cơm của nhiều người dân Đồng Nai, đồng thời là một trải nghiệm thú vị cho những ai tò mò về ẩm thực địa phương. Ốc sên, loài động vật thân mềm sống trên cạn, thường bị coi là mối đe dọa cho mùa màng và bị nhiều người xua đuổi vì chúng gây hại cho cây trồng. Tuy nhiên, tại Đồng Tháp, loài ốc này lại trở thành một đặc sản độc đáo và được xem là nguồn thực phẩm giàu dinh dưỡng. Thịt ốc sên, dai giòn sần sật, mang hương vị lạ miệng và hấp dẫn, đã trở thành món ăn khoái khẩu của nhiều người dân nơi đây. Những con ốc to, chắc thịt được bày bán với giá khoảng 60.000 đồng kg, nhưng vào những đợt khan hiếm, giá có thể tăng vọt lên đến 120.000 đồng thành kg. Thậm chí, có thời điểm, những ai muốn thưởng thức món ốc sên đặc sản này phải đặt hàng trước vì cũng không đủ cầu. Ẩm thực từ ốc sên không chỉ là món ăn lạ miệng mà còn là biểu tượng của sự sáng tạo và tận dụng tài nguyên tự nhiên trong văn hóa ẩm thực Đồng Tháp. Đúng chả là loài côn trùng mù mịn với thân hình béo núc ních có thể khiến nhiều người cảm thấy sợ hãi khi nhìn thấy lần đầu, nhưng lại là một trong những đặc sản nổi tiếng của vùng đất Cà Mau. Loài đúc này sống ẩn mình trong các cổ mũ non của cây chà là tự nhiên, một loại cây có thân tự như dừa hoặc cao. Điều đặc biệt là đúc chà là côn trùng tự nhiên, không thể nuôi trồng, vì vậy chúng rất hiếm và có giá trị cao. Nhiều người sẵn sàng kiếm và mua về để thưởng thức hương vị đặc biệt của món đặc sản này. Trên thị trường, mỗi con đuông chà là được bán với giá khoảng 65.000 đồng, phản ánh độ hiếm và sự hấp dẫn của loài côn trùng này trong ẩm thực Cà Mau. Với vị béo ngậy đặc trưng, đuông chà là đã trở thành một món ăn lạ miệng độc đáo rất được săn đón. Mối chúa, một loài côn trùng sống bầy đàn cùng với các loài mối khác như mối thở, mối lính và mối cánh, lâu đã trở thành nỗi ám ảnh đối với nhiều người vì khả năng phá hoại nhà cửa và các công trình xây dựng. Tuy nhiên, điều bất ngờ là mối chúa lại được xem như một đặc sản quý giá, không chỉ dùng để ngâm rượu mà còn có thể chế biến thành các món ăn bổ dưỡng. Trên thị trường, mối chúa được bày bán với nhiều mức giá khác nhau tùy theo kích thước. Những con mối chúa cỡ đại có giá dao động từ 2.000 đến 30.000 đồng mỗi con, trong khi những cỡ vừa có giá khoảng 10.000 đến 15.000 đồng. Đối với những người muốn mua với số lượng lớn, mối chúa cũng được bán theo cân với giá lên đến 700.000 đồng kg. Mặc dù loài côn trùng này thường gây lo lắng khi xuất hiện trong nhà, nhưng dưới bàn tay của các đầu bếp khéo léo, mối chúa đã trở thành một món đặc sản đầy bất ngờ và hấp dẫn. Kỳ tôm, loài động vật hoang dã sống ở vùng đồi núi, thường cư trú trên các cây gần sông suối, ao hồ. Với vẻ ngoài có phần đáng sợ nhưng lại được xem là một đặc sản ngon và đắt đỏ. Thịt kỳ tôm nổi tiếng với hương vị đặc trưng, khiến nhiều người tìm mua dù giá của chúng khá cao, khoảng 400.000 đồng per kg. Tuy nhiên, việc tìm kiếm kỳ tôm tự nhiên không hề dễ dàng, do chúng sống trong môi trường hoang dã và số lượng có hạn. Trước nhu cầu ngày càng tăng, nhiều hộ dân đã bắt đầu triển khai mô hình nuôi kỳ tôm, giúp cung cấp nguồn hàng ổn định cho thị trường, đồng thời bảo tồn loài động vật này khỏi nguy cơ bị khai thác quá mức. Với những món
đặc sản độc đáo và lạ miệng, Việt Nam luôn mang đến cho thực khách những trải nghiệm ẩm thực đầy bất ngờ và thú vị. Dù có thể ban đầu khiến nhiều người e ngại, nhưng hương vị tuyệt vời và giá trị dinh dưỡng của chúng chắc chắn sẽ khiến bạn không thể nào quên.